Xin chào các bạn, xin giới thiệu với các bạn đây là bo mạch của máy giặt Samsung. Thì cũng lại tiếp tục cái ban bệnh mất nguồn, và hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chúng ta kiểm tra và khắc phục sự cố như thế nào trên một cái bo mạch máy giặt Samsung mất nguồn. Thì bo mạch Samsung mất nguồn thì nó có rất nhiều các nguyên nhân, và chúng ta sẽ đi tìm hiểu từng các nguyên nhân cụ thể một. Với các bạn chúng ta không chuyên thì ít nhiều những ban bệnh mất nguồn nó chiếm đến khá là nhiều, và nó rất là đơn giản, chúng ta cần phải khắc phục được. Còn lại những bệnh mà ban bệnh nó quá khó thì lúc đó chúng ta không chuyên thì chúng ta mới gửi đi chỗ khác sửa nhé. Còn những bệnh là nó đơn giản, cũng là bệnh mất nguồn thôi, nhưng mà chiếm đến tỷ lệ rất là lớn, bệnh nó rất là đơn giản nên chúng ta cần biết cách khắc phục được. Với cái ban bệnh nó mất nguồn phức tạp thì các bạn có thể là gửi cho các bạn chuyên sửa bo. Còn chiếm đến phần lớn các ban bệnh của máy giặt Samsung này nó bị mất nguồn ấy là rất là đơn giản, cho nên khi các bạn khắc phục được thì điều đó rất là thuận lợi cho các bạn, chúng ta không phải đi lại rồi chờ đợi nó vất vả ra. Thì trước tiên nhá, như con này thì sau khi kiểm tra xong ấy thì con này nó bị hỏng mất cái phím nguồn, mình có thay một cái phím nguồn khác. Đây, phím nguồn này của nó không lên và mình thay một cái phím nguồn khác, và sau khi thay xong cái phím nguồn thì mình rất là hí hửng là nó lên. Thế nhưng mà các bạn ạ, nó đâu có như mơ đâu. Sau khi thay phím nguồn xong thì mình bấm phím mở nguồn, cắm nguồn điện vào và bấm phím mở nguồn không lên. Đó, thì lúc này các bạn cần phải kiểm tra cái gì? Thì lúc này các bạn sẽ cần phải kiểm tra cho mình xem nhé. Thứ nhất là chúng ta xem nguồn đã được cấp sang cái dây jack mà cấp sang bo hiển thị này chưa, bằng cách là chúng ta sẽ cắm điện nhé. Chúng ta đo nóng, các bạn cắm điện rồi các bạn sẽ vặn đồng hồ với thang 5V này. Chúng ta sẽ đo vào chân trắng là chân số 1 nhé, 2, 3, 4 này, 4 tức là chân 5V này, và chân số 5 là chân mát. Chúng ta đo vào đây xem có 5V chưa. Thì như vậy là hiện tại như các bạn nhìn thấy là hiện tại đã có điện cấp 5V sang, như vậy là chúng ta sẽ suy ra được cái bo nguồn chúng ta là đang cung cấp một nguồn điện áp tốt cho cái bo mạch hiển thị. Thì lúc này chúng ta sẽ cần phải khắc phục những gì ở trên bo hiển thị. Thì giới thiệu với các bạn thì các ban bệnh mà thường xuyên xảy ra trên bo mạch hiển thị này, đó là lỗi phím nguồn. Các bạn đã thay rồi, nhưng bo này đã thay rồi. Tiếp theo là đến các cái cầu di, các bạn sẽ phải kiểm tra lần lượt từng các cầu di một, xem có cầu di nào bị lỗi, bị sắp đứt hay chưa thì chúng ta sẽ thay thế. Và IC reset hay cũng như là thạch anh, thì trên cái bo nguồn này những ban bệnh mà thường xuyên xảy ra mất nguồn đó là phím, các cầu di, IC reset hay cũng như là thạch anh. Còn ngoài ra nữa thì chúng ta mới kiểm tra sang cái khác. Nếu như các bạn không chuyên thì chúng ta có thể gửi cho thợ chuyên sửa bo. Thì giới thiệu với các bạn đó là những cái ban bệnh mà mình thường xuyên gặp cái trên bo mạch hiển thị này. Những ban bệnh này nếu như các bạn mà khắc phục được thì các bạn cũng chiếm đến phần trăm khá lớn là cái ban bệnh mất nguồn, các bạn tự sửa chữa được. Còn ngoài ra nếu như các bạn đo ở đây thì mình rút điện nhé. Nếu như các bạn đo vào chân 45 trên cái rắc dây này mà không có được điện áp 5V thì khi đó thì các bạn sẽ cần kiểm tra về con IC78R15 này, xem nó đã có điện áp chưa. Đấy, chúng ta sẽ cắm điện và chúng ta sẽ đo trực tiếp vào chân số 1, 3. Chân 1 là chân in này, là chân đấy phải có 15V. Chân 3 là chân mát. Thì khi các bạn đo chân 1, 3 là bắt buộc là phải có 15V. Thì lúc đó nếu như có 15V thì các bạn sẽ suy ra được là từ con IC này đi về cái rắc dây này là nó đang bị lỗi. Các bạn cắt mạch ra và các bạn sửa chữa thay thế các linh kiện lỗi. Còn nếu như các bạn đo vào con IC78R15 này không có điện áp thì các bạn sẽ lại đo ngược lại về con IC nguồn này cho mình. Về con IC nguồn thì con IC nguồn của chúng ta sẽ có 8 chân. Chân 1, chân 2, chân 3 chân khuyết, và chân số 4 là cái chân mà đi từ nguồn đi qua biến áp xung đi về chân số 4. Còn chân 5, 6, 7, 8 là chân mát. Thì các bạn sẽ đo chân mát này, que đen chúng ta đo vào chân 5, 6, 7, 8 này, và chân chúng ta sẽ đo với chân số 4 là phải có điện áp 300V. Nếu như không có điện áp 300V thì chúng ta sẽ suy ra được là từ biến áp về nguồn là nó đang bị lỗi. Còn nếu như có điện áp 300V thì chúng ta sẽ suy ra là từ IC này đi về đến con IC78R15 này đang bị lỗi, dẫn đến là 78R15 không có điện áp. Rồi, còn trường hợp mà các bạn kiểm tra ở IC nguồn mà không có điện áp 300V thì các bạn sẽ phải cắt mạch ra. Chúng ta cắt một cái khoang rộng này nhé, để tránh trường hợp ví dụ nó hỏng các cái con linh kiện khác mà không phải là biến áp ấy, thì các bạn lại phải cắt lần 2. Còn tùy thôi, nếu mà các bạn muốn cắt nguyên biến áp thì chúng ta cắt nguyên biến áp ra cho nó nhanh hơn.
còn mình thì hay cắt rộng. Còn nếu như các bạn cắt được rộng ấy, thì các bạn không phải cắt lại lần sau. Đó. Thì các bạn sẽ kiểm tra lại con biến áp này. Biến áp này cũng là một linh kiện thường xuyên rất là hư hỏng dẫn đến bệnh không lên được nguồn. Chính vì thế mà các bạn sẽ kiểm tra xem cuộn của biến áp đã bị đứt chưa. Nếu đứt thì chúng ta thay thế. Với cái bo mạch này thì sau khi kiểm tra cái điện áp 300V ở đây không có thì tháo ra và kiểm tra cái biến áp này đã bị lỗi và cũng đã tháo ra và thay thế một biến áp khác. Sau khi thay thế biến áp khác xong ấy thì mình kiểm tra ở đây đã có 5V. Đó, kiểm tra có 5V thì lúc này các bạn chỉ cần cắm cái bo mạch nguồn vào thôi. Các bạn cắm bo mạch nguồn thôi và chúng ta sẽ cắm điện. Nếu như mà có 5V ở trên cái bo nguồn này rồi mà chúng ta mở nguồn đây vẫn không lên thì chúng ta phải xem lại cái bo mạch hiển thị này. Sau khi các bạn kiểm tra có điện áp 5V ở đây rồi thì chúng ta sẽ cắm vào. Chúng ta sẽ cắm và chúng ta mở nguồn. Nếu như không lên nguồn được mà ở đây chúng ta kiểm tra cái rắc dây là có điện áp 5V rồi thì chúng ta xem lại cái bo hiển thị của chúng ta nó bị lỗi gì nữa không. Còn nếu như mà nó lên được nguồn thì như vậy là cái quá trình sửa chữa của chúng ta cũng đã xong. Để sửa chữa được cái bo nguồn thì giới thiệu với các bạn đó là các căn bệnh thường xuyên xảy ra trên cái bo mạch nguồn của máy giặt Samsung cửa ngang này. Ngoài ra cũng còn rất nhiều các ban bệnh khác liên quan đến bệnh mất nguồn. Nhưng nếu như các bạn sửa chữa được các ban bệnh mất nguồn nó đơn giản, bắt đầu là từ cầu lắn diode này, đi qua một số các con linh kiện này, đi đến biến áp, đi đến IC nguồn, đi đến con IC78R15 và cấp ra được điện áp 5V, đi qua các cái cầu G, IC reset thạch anh và phím. Như vậy là các bạn đã khắc phục được rất nhiều cái bệnh liên quan đến phần mất nguồn. Còn ngoài ra thì có những phần mất nguồn khác nó cũng có xảy ra và nó cũng sẽ ít hơn cái phần này rất là nhiều. Nếu như các bạn khắc phục được cái phần như các bạn vừa xem ấy thì điều đó cũng rất là tuyệt vời, giúp cho các bạn khắc phục được phần lớn cái bệnh mất nguồn rồi. Những chỗ nào mà các bạn cậy keo lên thì chúng ta sẽ đổ lại hết keo cho nó được an toàn nhé. Rồi, những chỗ nào mà các bạn sửa chữa các bạn cậy keo lên thì chúng ta sẽ phủ lại để cho các linh kiện được bảo vệ một cách an toàn và bền lâu hơn nhé. Rồi, như vậy đó là cái phần lớn của các ban bệnh mà dẫn đến cái bo mạch máy giặt Samsung này mất nguồn. Với những ban bệnh nó đơn giản như này mà các bạn khắc phục được thì điều đó rất là tuyệt vời, giúp cho chúng ta không phải đi lại vất vả chờ đợi. Bởi vì các thợ sửa bo ấy thì cũng nhiều khi cũng rất là bận việc, có thể mất vài ngày chúng ta mới có được cái bo để chúng ta gửi khách hàng. Điều đó cũng rất là bất lợi cho chúng ta trong quá trình sửa chữa. Rồi, xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu như các bạn thấy video này hữu ích, cũng rất mong nhận được một lượt like của các bạn hay cũng như là một tin nhắn giúp mình có thêm động lực làm các video tiếp theo. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Rồi, đây là một cái mỏ cắt nhé. Chúng ta sẽ các bạn thay cái đầu tròn thì nó là mỏ hàn, còn thay cái đầu dẹt này thì gần như là gọi là mỏ cắt. Mình thì mua cái này ở trên linh kiện Thế Anh, nó rất là rẻ, các bạn có thể sử dụng trong thời gian rất là dài. Mình sử dụng suốt trong vòng nhiều năm qua rồi, hiện tại vẫn đang sử dụng.